Trong một diễn biến khác, khoảng 13 giờ 50 phút ngày 14 tháng 4, tại một tiệm vàng trên địa bàn xã Tân Phong, huyện Thành Phú, tỉnh Bến Tre, xảy ra vụ cướp tài sản. Theo đó, một thanh niên đi xe mô tô, mặc áo khoác dài tay, đội mũ bảo hiểm và đeo khẩu trang, đi đến tiệm vàng giả vờ hỏi mua một sợi dây chuyền 4,3 chỉ vàng loại 18 carat, trị giá 34 triệu 700 ngàn đồng. Lợi dụng sơ hở của chủ tiệm, đối tượng đã dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt chủ tiệm và cướp sợi dây chuyền vàng tẩu thoát. Nhận được tin báo, Công an xã Tân Phong đã nhanh chóng báo cáo, xin ý kiến chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh Bến Tre, tổ chức xác minh truy tìm đối tượng trên. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ trong vòng 40 phút sau khi vụ việc xảy ra, Công an xã Tân Phong đã làm rõ lai lịch đối tượng là Phạm Minh Mẫn, 22 tuổi, ngụ ở xã An Quy, huyện Thành Phú, tỉnh Bến Tre. Sau đó, phối hợp Công an xã Tân Quy truy bắt được đối tượng khi đang lẩn trốn gần nhà đối tượng vào lúc 14 giờ 30 phút cùng ngày.